Tam Quốc là thời kỳ anh hùng hội tụ, kỳ nhân xuất thế, có vô số các bậc kỳ tài mà chỉ cần nghe nói đến uy danh cũng đủ làm cho quân thù khiếp đảm. Ngoài ra, thời kỳ này cũng có những cao nhân bí ẩn. Tam Quốc diễn nghĩa của La Quán Trung là bộ tiểu thuyết chương hồi xoay quanh những câu chuyện về các cuộc chiến phân chia quyền lực thời Ngụy, Thục, Ngô. Bên cạnh những nhân vật đã đi vào lòng người như Gia Cát Lượng, Tào Tháo, Lưu Bị, tiểu thuyết cũng hội tụ nhiều cao nhân với tài năng xuất chúng nhưng thường chọn cho mình cách sống nhàn hạ, không màng đến thế sự. Tam Quốc diễn nghĩa, ba cao nhân bí ẩn khiến cả Khổng Minh lẫn Tào Tháo phải kính nể. Thời Tam Quốc năm 220-280, có một vị thầy bói tên là Quảng Lộ, tự Công Minh, quê Bình Nguyên nước Ngụy, nay là phía tây nam tỉnh Sơn Đông. Ông có dung mạo xấu xí, thích uống rượu, tính khí bất định, là người tinh thông bát quái, phán đoán không việc nào không trúng, khắp thiên hạ đều bái phục. Ông hiểu rõ cái đạo lý của chu dịch, thiên văn, phong thủy, bói toán, xem tướng, không gì không tinh thông. Tính vốn rộng rãi, được nhiều người ưa, ghét mà không thù, yêu mà không khen, thường muốn lấy đức báo oán. Thường nói, trung hiếu tín nghĩa là gốc rễ của con người, không thể không xem trọng. Trong sạch thẳng thắn chỉ là vẻ ngoài hão rỗng của kẻ sĩ, không đủ để xem trọng. Quảng Lộ thờ cha mẹ có hiếu, thật thà với anh em, tin yêu bạn bè, đều tỏ rõ lòng nhân hòa, cả đời không có chỗ thiếu sót. Kẻ sĩ bình luận, kẻ già cũng chịu phục. Chuyện rằng một nông dân tên là Quách An, nhà có ba anh em đều bị thọt chân, bèn mời Quảng Lộ về bói. Quảng Lộ đến nơi, gieo quẻ xong rồi nói, nhà anh có một nữ quỷ phá hoại. Trước đây, nếu không phải bác gái thì cũng thím anh gặp năm mất mùa, tham một thúng gạo, nở xô người ta xuống giếng, lấy đá lấp lại, người đó chết đi, oan hồn lên trời kiện, nên anh em nhà anh phải chịu ác báo. Cái ác báo này, dù anh em nhà anh có cúng tế tới đâu, cũng không ăn thua gì. Mấy anh em nhà này nghe xong toát mồ hôi và công nhận rằng trước đây nghe nói người thím có giết một người đội một thúng gạo. Nghe chuyện, quan huyện lệnh tín đồ bèn đem việc vợ bị đau đầu, con bị bệnh tim chữa lâu không khỏi, nên nhờ Quảng Lộ bói. Lộ cho biết, ở phía tây nhà ông, dưới gốc cây có hai cái xác người. Một thây cầm xà mâu, một thây cầm cung, đầu quay vào trong vách. Thầy cầm cung nhắm vào ngực nên con ông bị đau tim. Thầy cầm xà mâu nhắm vào đầu nên vợ ông bị đau đầu. Quan huyện bái tạ ra về, sai gia nhân đào ở góc nhà phía tây lên, thì quả nhiên có thấy hai chiếc quan tài. Mở nắp ra thấy có hai bộ xương, một cầm cung, một cầm xà mâu, nhưng đã mục nát cả. Quan cho đem hai cái thây ra ngoài 10 dặm mà an táng. Từ đó, bệnh của vợ con ông dần dần rồi bớt hẳn. Trong Tam Quốc diễn nghĩa có kể rằng Quảng Lộ đã coi bói cho Tào Tháo và tuyên đoán chính xác về việc xảy ra hỏa hoạn ở Hứa Đô và sẽ mất một viên tướng ở núi Định Quân. Về sau, những lời này đều ứng nghiệm chuẩn xác. 2. Bàn Đức Công. Bàn Đức Công là danh sĩ thời Đông Hán, người Tương Dương, cư trú trên Cù Lao Ngư Lương giữa sông Miện, tại một phía nam Hiện Sơn. Chưa từng vào thành phủ, tự canh tác ruộng vườn, vợ chồng đãi nhau như khách. Lúc nghỉ ngơi thì đội khăn chỉnh tề, ngồi ngay ngắn để gãy đàn đọc sách làm vui. Bàn Đức Công cùng các danh sĩ Tương Dương, Tư Mã Huy, Bàn Thống có quan hệ thân thiết, thường xuyên tụ họp, bơi thuyền chơi sông, không vướng bận gì, tùy tiện sướng thích. Đức Công gọi Tư Mã Huy là Thủy Kính, Gia Cát Lượng là Ngọa Long, Bàn Thống là Phượng Sồ. Có lần Tư Mã Huy đến với Đức Công, gặp lúc ông đi vắng. Huy cho biết
sắp có khách đến chơi, thúc giục vợ con của Đức Công làm cơm, khiến họ một phen vất vả. Đức Công trở về, vào thẳng nhà trong gặp Tư Mã Huy, không phiền lòng chút nào, chẳng hề phân biệt chủ khách. Tư Mã Huy nhỏ hơn Đức Công 10 tuổi, thờ ông làm anh, thường gọi là bàn công. Gia Cát Lượng mỗi lần đến nhà Đức Công đều vái lại kính cẩn. Bàn Thống là cháu họ của Đức Công, thiếu thời chưa nổi danh, chỉ có ông xem trọng ông ta. Tư Mã Huy sau khi nói chuyện với Thống, hết lời khen ngợi Đức Công biết nhìn người. Kinh Châu Mục Lưu Biểu nhiều lần mời gọi mà không được, bèn đích thân đến gặp. Lưu Biểu hỏi ông không nhận lộc quan thì lấy gì để lại cho con cháu sau này. Ông trả lời rằng, thứ mà người đời để lại cho con cháu chính là thói xấu ham muốn hưởng lạc, ham ăn biếng làm. Thứ mà ta để lại cho con cháu là làm ruộng đọc sách, sống một cuộc sống an cư lạc nghiệp. Cái để lại khác nhau mà thôi. Không thể thuyết phục Đức Công, Lưu Biểu đành thất vọng quay về. Về sau, Đức Công đưa vợ con lên núi Lộc Môn, người đời không gặp lại nữa. 3. Càn Cát. Càn Cát là một phương sĩ ở Lan Nha, nay là ở phía bắc của Lâm Cân Sơn Đông. Sáng tác một quyển thần thư gồm 170 quyển. Một đệ tử của Càn Cát đã dâng sách này cho vua Hán Thuận Đế tại vị 126-144. Được xem là kinh điển tối yếu trong giai đoạn ban đầu hình thành đạo giáo. Quyển đạo kinh này bàn về phụng thờ trời đất, thuận theo âm dương ngũ hành, tảo trừ đại loạn, giúp thiên hạ thái bình. Sách còn bàn sự hưng phế của quốc gia, phương pháp dưỡng sinh, cách tu luyện thành thần tiên, bùa chú. Triều đình cho rằng đây là sách tà đạo nên tịch thu. Tiểu bá vương Tôn Sách sau khi nghe thấy vậy thì vô cùng tức giận, vừa không tin đạo sĩ, phép lạ, vừa sợ ông tập hợp mọi người lại làm loạn. Tôn Sách cho rằng loại yêu đạo làm điều sằng bậy này có thể mê hoặc người dân, khiến cho quần thần không còn tuân theo lễ nghĩa vua tôi, không thể không giết. Các danh thần và mẹ của Tôn Sách đều khuyên không được giết, nhưng Tôn Sách giận không kìm được, vẫn lấy cớ mê hoặc nhân tâm mà ra lệnh chém giết Càn Cát. Theo Sưu Thần Ký của Càn Đậu, một tài liệu sưu tập chủ yếu dựa vào các truyền thuyết và tin đồn, thì Tôn Sách bắt đầu nhìn thấy bóng ma của Càn Cát trước cả khi xử tử ông. Sau khi bị thương sau vụ ám sát, các thầy thuốc khuyên Tôn Sách nên nghỉ ngơi cho vết thương mau lành. Tuy nhiên, một ngày ông nhìn vào trong gương lại thấy khuôn mặt của Càn Cát. Ông gầm lên và ném cái gương đi. Vết thương của ông vỡ ra và ông chết ngay lập tức. La Quán Trung chấp nhận phiên bản này và nó được tiểu thuyết hóa hơn nữa trong Tam Quốc Diễn Nghĩa. Trong đó, tên của Càn Cát được đổi thành Vu Cát. Wow.